nhà để khăn này làจังหวัดลาดบุรีนะนั่นเป็นจุดไทยจุดใจก็ในช่วงนั้นกันยาไม่นานที่ตัวชีวิตเราลาดบุรีเป็นจุดไทยเนี่ยขนาดนั้นจุดใจก็ยังเป็นตัวนั้นแบบนั้นนั่นแหละพูดเรื่องแรงตรงชีวิตเราวันที่ตัวเราดูอินดูอาเซียนก็đây ta là thia là say là khó nó thia chỉ một say ở cái chỗ chia thia thì lúc là tôi mình nói là ta còn kỳ hộ luôn có lò một tôi là khó bò tê tê còn cái này tê cái một hộp rồi thì này nó có chung mà short tê tê nó chỉ là cháy đúng là tên mình một bộ nó để nó mà有必须入住那喽。你打开开了，什么地的地里喽？所有的喏。